Quả đúng như dự đoán, khi thu lưới lại, có thể cảm nhận rõ lực kéo không hề nhỏ. Khi tấm lưới dần nổi lên mặt nước, 4 con cá đã mắc gọn trong lưới. Trong đó có một con bất ngờ quẫy mạnh, rồi trượt ra, lao ngược trở lại dòng nước. Sau mẻ đánh bắt vừa rồi, giờ đây Meran quyết định đổi sang vị trí khác. Khu vực này có dòng chảy rõ ràng mạnh hơn. Anh thử vận may của mình tại đây. Những nơi nước chảy xiết như thế này rất dễ khiến lưới mắc vào đá. Nhưng may mắn là hôm nay anh khá thuận lợi, lại bắt được thêm một con cá nữa. Nơi này không thể ở lâu. Sau đó anh nhanh chóng chỉnh lại lưới, rồi di chuyển sang một khúc sông có dòng nước êm hơn. Nếu bạn thấy video hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Theo mẻ thu lưới lần này, lại có thêm một con cá bị mắc chặt trong lưới. Chuyến đánh bắt hôm nay có thể nói là vô cùng suôn sẻ. Xét tổng thể thì thu hoạch khá dồi dào. Sau khi bận rộn suốt cả buổi, khoảng hơn chục con cá đã được xếp gọn gàng vào trong túi, đủ để cả gia đình tối nay có một bữa ăn thật ấm cúng, đủ đầy. Giờ thì việc đánh bắt đã tạm kết thúc. Meran đổ cá ra những tảng đá bên bờ sông, chuẩn bị làm sạch số cá này. Bữa trưa hôm nay sẽ lấy nguyên liệu tại chỗ, một bữa ăn dã ngoại giữa thiên nhiên, thưởng thức một bữa cá nướng tươi ngon. Có Meran ở đây, lần này Jogla nhẹ nhàng hơn hẳn, không cần tự tay xử lý cá nữa. Meran không chỉ là người giỏi quăng lưới bắt cá, mà ngay cả những công việc hậu cần phía sau, anh cũng làm rất nhanh gọn và thuần thục. Lúc này Jogla cũng không hề rảnh rỗi. Cô đang trèo lên một cái cây gần đó, tìm những cành cây khô, để lát nữa dùng nhóm lửa nướng cá. Đối với Jogla, những việc như trèo cây gom củi thế này chỉ là chuyện thường ngày quen thuộc. Những công việc còn vất vả hơn thế, cô đã làm qua không biết bao nhiêu lần. Chẳng bao lâu sau, Jogla đã gom được một bó củi khô nhỏ. Tiếp theo là chuẩn bị nhóm lửa trại. Hôm nay không chỉ là một buổi thu hoạch sau khi đánh cá, mà còn là một dịp hiếm hoi để thư giãn giữa thiên nhiên hoang dã. Ngọn lửa trại đang cháy rực. Jogla lấy ra chiếc ấm nước, chuẩn bị đun một ấm nước sôi để pha một ấm trà nóng. Người du mục luôn yêu thích kiểu cuộc sống thế này. Dù đi đến đâu, cũng có thể pha cho mình một ấm trà. Ngay cả giữa vùng hoang dã gió thổi đá nước cũng chưa bao giờ là ngoại lệ. Sau một khoảng thời gian bận rộn, May Helen đã làm sạch hơn chục con cá, gọn gàng và cẩn thận. Tiếp theo có thể đem cá đi nướng. May Helen quay lại bên đống lửa, chuẩn bị uống một ngụm trà đen, nghỉ ngơi chốc lát. Cả buổi sáng đã bận rộn không vẫn chưa hề nghỉ ngơi. Càng hỏi nhiều hơn, tôi càng tự hỏi. Lúc này, cả gia đình quây quần bên bếp lửa. Có trà, có cá, có non sông gió núi làm bạn đồng hành. Tháng năm yên bình trôi qua. Cuộc sống du mục của gia đình Jogla không có quá nhiều thăng trầm hay truyền kỳ đặc biệt, cũng chẳng có những câu chuyện bi tráng để kể lại. Cuộc sống của họ vô cùng giản dị, chỉ xoay quanh cơm áo gạo tiền. Mặt trời mọc rồi lặn, đánh cá bên bờ sông, chăn cừu trên núi cao, đun trà bên bếp lửa, nghỉ ngơi dưới tán cây. Tất cả đó chính là cuộc sống thường nhật của họ. Những con cá đã được đặt lên vỉ nướng, rắc thêm một chút muối và gia vị đơn giản, rồi bắt đầu đưa lên lửa nướng. Trong lúc chờ cá chín, hai chị em bắt đầu một trận đấu vật tay. Chỉ là động tác của chị gái có hơi phạm luật. Tiểu Á thấy mình sắp không chống đỡ nổi, nhưng cũng không còn cách nào khác. Cậu bé ngoan ngoãn tuân thủ luật chơi. Thắng hay thua trong cuộc so tài thực ra chẳng hề quan trọng. Điều quan trọng nhất là nụ cười trên gương mặt họ.
Một cuộc so tài mang tính giao hữu như thế này, thực chất là sự giao thoa cảm xúc và dấu ấn của tuổi thơ. Hai chị em lúc này ngồi lên một tảng đá lớn. Chị gái Fatima dẫn dắt em trai chuẩn bị biểu diễn một tiết mục nhỏ. Hai đứa bắt đầu vỗ tay theo nhịp, miệng khe khẽ hát những giai điệu trẻ thơ. Hôm nay, tâm trạng của hai chị em rất tốt. Đối với các em, chỉ cần được ra đến bờ sông đã là một niềm vui lớn rồi. Không phải ngày nào cũng có cơ hội như vậy. Niềm vui của trẻ con thật đơn giản, chỉ cần một dòng sông, một chút nắng, một bữa cá nướng đang mong đợi, cộng thêm việc hai chị em cùng nhau hát hò vui đùa, thế là đủ để ngày hôm nay trở nên đáng nhớ. Chẳng bao lâu sau, cá nướng đã hoàn thành, lớp da cá cháy vàng, hơi cong lại, tỏa ra mùi thơm đặc trưng của than hồng. Bọn trẻ đã không thể ngồi yên được nữa, quay quanh cá nướng và vài chiếc bánh mỏng, nôn nóng bắt đầu bữa ăn. Nhưng lúc này, May Helen lại chưa vội ăn. Anh lại vác tấm lưới lên vai, tiếp tục xuống sông đánh cá. Anh cảm thấy hôm nay cá đang vào lưới rất tốt, nên muốn tranh thủ bắt thêm một chút nữa. Chỉ vừa thả lưới được một lúc, anh đã nhận ra sự chuyển động bất thường của tấm lưới, ngay lập tức nhảy xuống nước, nhanh chóng kéo lưới lên bờ. Một con cá rất lớn được kéo lên khỏi mặt nước, to gấp đôi những con cá vừa đem nướng trước đó. Đây là một chiến lợi phẩm ngoài dự tính, cũng là niềm bất ngờ lớn nhất trong ngày hôm nay. May Helen gần như không kìm được cảm xúc, liên tục reo lên vì phấn khích. Họ reo như thể vừa trúng một giải lớn. Đây là một loài cá trông khá giống cá chép dâu, có thân hình chắc khỏe, râu mép rất rõ, sinh sống chủ yếu ở các dòng sông nước ngọt, đặc biệt là những khu vực có dòng chảy xiết, giàu oxy như suối núi hoặc các thung lũng sông cao nguyên. Phân bố chủ yếu ở khu vực Tây Á và các vùng núi Trung Á, như Iran, Thổ Nhĩ Kỳ và khu vực cao nguyên Kurd. Sau khi bắt được con cá này, May Helen vô cùng phấn khích. Điều đó cũng là hoàn toàn dễ hiểu. Những loài cá như thế này vốn rất cảnh giác, khả năng vận động cực kỳ mạnh, thường sống theo đàn ở những vùng nước chảy xiết, tính khí linh hoạt, phản ứng nhanh nhạy, không dễ gì bị bắt lên bờ. Có thể lưới được một con như vậy, quả thực là một vận may hiếm có. Anh cầm con cá ấy trên tay hồi lâu vì quá phấn khích. Trước tiên là khoe một phen cho đã, sau khi nghỉ lấy hơi đôi chút, anh lại tiếp tục xuống sông đánh cá, tận dụng cảm xúc hưng phấn lúc này. Anh vẫn hy vọng bắt được thêm một con lớn hơn nữa. Nhưng cá lớn suy cho cùng cũng chỉ là may mắn hiếm hoi. Thực tế mà nói, phổ biến nhất vẫn là những con cá cỡ vừa, thoạt nhìn có vẻ chẳng có gì nổi bật. Nhưng đừng vội xem thường chúng, chính những con cá cỡ trung bình này mới là nguồn thu chủ lực, ổn định và đều đặn nhất trong sinh hoạt hàng ngày, cũng là nguồn thu đáng tin cậy nhất. 2 lần liên tiếp thu lưới đều không bị trống, lần nào cũng có cá. Riêng mẻ này còn bắt được tới 3 con. Thu hoạch như vậy thật sự quá mỹ mãn. Xét về nguồn lợi ở đây, quả thật dồi dào đến mức khó tin, thậm chí còn có phần quá hào phóng. Đánh cá ở một vùng đất màu mỡ như thế này nhẹ nhàng chẳng khác nào đi nhặt hàng trong siêu thị. Chuyến đi ra bờ sông ngày hôm nay thật sự có thể gọi là một ngày rất đáng giá. Con cá khổng lồ này đã hoàn toàn đẩy cảm xúc của cả ngày lên cao trào, không chỉ vì cá nhiều, mà còn vì cả gia đình cùng nhau lao động, cùng nhau cười nói. Đó chính là khoảnh khắc mộc mạc, nhưng cũng rực rỡ nhất của một gia đình du mục. Yasin và Fatima vẫn đang ăn cá nướng một cách ngon lành. Còn lúc này, May Helen đã vác chiến lợi phẩm vừa bắt được trở về. Trên vai là tấm lưới đánh cá, bên còn lại là con cá khổng lồ, trông vô cùng oai phong, đầy khí thế. Thấy May Helen mang về một con cá lớn như vậy, mọi người đều vỗ tay reo hò tán thưởng. Cả gia đình lại một lần nữa trở nên phấn khích. May Helen thu dọn xong các dụng cụ đánh cá, sau đó lấy ra món đồ quý giá của mình. Đó là một chiếc Flycam DJI thuộc dòng Mavic Mini, nhẹ, gọn và rất tiện để mang theo bên người. Giờ đây anh muốn quay lại một đoạn từ trên cao để cùng nhau bay qua vùng đất rộng lớn phía trước. Một non sông hoang sơ nhưng tràn đầy sức sống.